Bác trưởng công an huyện nói điều ứa nước mắt, người Việt Nam rất tốt với người dân Angola chúng tôi. Chào các bạn, mới đây trưởng công an, đại diện cho Ủy ban Nhân dân huyện Ho Que, đến thăm và trao một suất quà, là 7 kiện quần áo mới. Ủy ban Nhân dân huyện Ho Que muốn góp một ít công sức để cùng đồng hành với Công Giáp, nhằm mục đích giúp đỡ những bản làng nghèo khó khác. Trưởng công an huyện chia sẻ rằng, chúng tôi đã nhiều lần chứng kiến, các cháu cùng nhà hảo tâm người Việt Nam, đã gửi tặng rất nhiều món quà dành tới những bản làng nghèo khó. Chúng tôi đã có cuộc họp cùng lãnh đạo huyện, hôm nay bác thay mặt ban lãnh đạo, có chút quà nhỏ gửi tặng cháu, để đồng hành cùng cháu hỗ trợ những bản làng khó khăn. Cháu đã đi nhiều bản làng, nên 7 kiện quần áo này tùy thuộc vào cháu, hỗ trợ cho những bản làng chưa có. Ban lãnh đạo huyện Ho Que cũng đã ghi nhận sự đóng góp của cháu, cùng nhà hảo tâm Việt Nam trong thời gian qua, điều mà lãnh đạo huyện chúng tôi chưa thể làm được. Công Giáp cũng cảm ơn Ủy ban Nhân dân huyện Ho Que, đã quan tâm và đồng hành cùng anh trong việc giúp đỡ người dân bản nghèo. Công Giáp cũng chia sẻ thêm là hiện tại anh và Mạnh Thường Quân Việt Nam cũng đã giúp đỡ rất nhiều bản làng khó khăn rồi. Có một số bản khó khăn ở xa lúc trước có nhờ Công Giáp giúp đỡ, nhưng vì bận rộn công việc quá nhiều, cho nên Công Giáp cũng chưa có điều kiện đến những bản làng đó được. Vì vậy, với những kiện quần áo này, Công Giáp sẽ đem đi giúp đỡ những bản làng mà chưa từng nhận được sự giúp đỡ ở phía trong xa kia. Còn những bản làng mà Công Giáp hỗ trợ giúp đỡ trồng trọt thì cũng ít nhất một lần đã từng nhận được quà từ Công Giáp và Mạnh Thường Quân Việt Nam. Cho nên, Công Giáp sẽ ưu tiên hỗ trợ những bản làng chưa từng nhận quà từ thiện lần nào. Tránh tình trạng chỗ nhận nhiều lần, chỗ thì không có. Chúng ta cũng thật thông cảm cho ban lãnh đạo huyện, vì huyện này còn nghèo, cho nên những sự hỗ trợ này tuy không lớn lắm, nhưng cũng cho thấy sự quan tâm, tin tưởng và đặc biệt hơn là sự ghi nhận những công lao đóng góp của Công Giáp và Mạnh Thường Quân Việt Nam đối với người dân bản Angola. Việc trưởng công an huyện giao toàn quyền quyết định số quà này cho Công Giáp để hỗ trợ người dân bản, điều đó chứng minh được rằng Ủy ban huyện đặt niềm tin tưởng tuyệt đối vào Công Giáp, thật là tự hào và hãnh diện quá Việt Nam ơi. Những việc làm ý nghĩa nhân văn của các bạn là một kênh hiệu quả, giúp loan tỏa hình ảnh đẹp của đất nước Việt Nam ra thế giới. Cũng thật rất mừng cho người dân ở huyện này, vì có những người lãnh đạo rất quan tâm đến đời sống người dân, cũng vì sự khó khăn thiếu thốn ngân sách, nên cho dù họ thấy dân đói khổ, nhưng cũng không thể giúp gì được. May mắn có những người Việt Nam như Công Giáp và Mạnh Thường Quân Việt Nam đã giúp đỡ hỗ trợ cho nên người dân bản mới có được cuộc sống tốt hơn như hôm nay. Trưởng công an huyện cũng tâm sự rằng, để có được phần quà này, chúng tôi đã làm báo cáo gửi lên tỉnh, kèm theo hình ảnh, mà mỗi lần chúng tôi đi đồng hành từ thiện cùng các cháu. Vâng, thưa các bạn, một lần nữa truyền thống lá lành đùm lá rách của dân tộc Việt Nam đã loan tỏa đến đất nước Angola. Cảm ơn Công Giáp và Sơn Thạch đã loan tỏa những giá trị tốt đẹp của đất nước con người Việt Nam đến bạn bè thế giới. Được biết, bác trưởng công an huyện đã đến thăm trang trại 4 bản làng một lần rồi, ở lần trước bác đến, chỉ thấy trang trại trồng rất nhiều bắp. Nay sau một thời gian trở lại, bác trưởng công an huyện kinh ngạc ngỡ ngàng khi nông trại rất phát triển, nhìn đâu đâu cũng thấy một màu xanh rau củ rộng lớn. Bác cũng hỏi han mọi người về tình hình lúa nước ở đây. Công Giáp cũng chia sẻ với bác trưởng công an huyện rằng, lúa nước mùa này gặp thời tiết giá rét nên phát triển rất chậm. Hiện nay, chỉ là đang quá trình thử nghiệm và đánh giá. Ít tháng nữa vào vụ mưa mới là vụ chính của cây lúa, vì anh em của cháu cũng đã trồng thành công ở vụ mưa rồi ạ. Công Giáp cũng tiết lộ thêm, hiện tại người dân cũng đang tiến hành đào ruộng đắp bờ, để chuẩn bị mở rộng thêm diện tích lúa cho vụ mưa tới. Người ta thường nói, khoai ruộng lạ, mà ruộng quen, ý nói rằng, khi cây lúa được trồng trên những thửa ruộng quen thuộc, thì lúa sẽ mau phát triển, do đã được cải tạo và quen thuộc với điều kiện. Mặt khác, khi cây lúa được trồng ở những chân ruộng quen, thì cũng đã quen thuộc với công việc, đã có kinh nghiệm thì sẽ dễ dàng đạt được kết quả tốt hơn, vì đã hiểu rõ và biết cách xử lý các vấn đề phát sinh. Ở đây, đất trồng lúa được cải tạo từ những cánh đồng ngập nước bỏ hoang, nên chất đất bị chua phèn, cộng với thời tiết giá rét về ban đêm, nên khiến lúa không thể thích nghi và chậm phát triển. Bác trưởng công an huyện thấy người dân tích cực hăng say làm việc, nên ông cũng rất vui chúc mừng những thành quả mà người dân 4 bản làng đạt được. Bác trưởng bản cũng tâm sự rằng, trước đây, chúng tôi ở ven đồi địa hình đất đai không có, từ khi được cháu Công Giáp cùng người Việt Nam giúp đỡ ra đây trồng trọt. Trong một năm vừa qua cũng gặp rất nhiều khó khăn. Hiện tại, cuộc sống đã bắt đầu thích nghi dần, người dân đã từng bước cải thiện được bữa ăn, từ khi nông trại phát triển đó bác à. Bác trưởng bản cũng tự hào hãnh diện khoe với bác trưởng công an huyện rằng, vừa rồi, 4 bản làng cũng đã trúng vụ hành đó bác à, và hiện tại, có rất nhiều nông sản được trồng ở đây. Bác trưởng công an huyện nhìn thấy được những sự thay da đổi thịt từng ngày của người dân bản, từ chỗ cơm không đủ ăn, phải lo sợ bữa đói bữa no mỗi khi vào mùa khô không trồng trọt được gì.
này, không những người dân không còn sợ bị đói nữa, mà trong bữa ăn cũng được cải thiện chất lượng hơn rất nhiều. Bác trưởng công an huyện xúc động và hạnh phúc khi nhìn thấy điều này. Ông tâm sự, đúng là người Việt Nam đã và đang hỗ trợ rất nhiều cho người dân bản chúng ta, hy vọng các bản sẽ nhanh phát triển hơn nữa, người Việt Nam quá tốt với người Angola chúng ta. Mình rất ấn tượng với câu nói này của bác trưởng công an huyện. Bởi lẽ, đây là sự thừa nhận công khai và tôn vinh những nỗ lực và đóng góp của công giáp và các mạnh thường quân Việt Nam. Nó cho thấy, người dân Angola và chính quyền địa phương rất trân trọng và đánh giá cao sự giúp đỡ mà họ nhận được. Câu nói này cũng phản ánh sự hợp tác và tình đoàn kết giữa hai dân tộc Việt Nam và Angola. Sự giúp đỡ từ Việt Nam không chỉ là về vật chất mà còn là về tinh thần, giúp xây dựng cầu nối tình cảm giữa hai quốc gia. Hành động của công giáp và các mạnh thường quân có thể trở thành nguồn cảm hứng cho các cộng đồng khác, khuyến khích họ cùng nhau làm việc và hỗ trợ lẫn nhau để vượt qua khó khăn. Những đóng góp như xây giếng nước, nhà thờ và trường học không chỉ có tác động tích cực ngay lập tức mà còn có ảnh hưởng lâu dài đến sự phát triển của cộng đồng. Câu nói này cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đầu tư vào các dự án bền vững. Nó củng cố hình ảnh của Việt Nam như một quốc gia luôn sẵn sàng hỗ trợ và giúp đỡ các nước khác trong những lúc khó khăn. Từ đó, nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế. Câu nói này không chỉ là lời cảm ơn đơn thuần của một vị lãnh đạo cấp cao, mà còn mang nhiều ý nghĩa biểu trưng về tình người, sự hợp tác quốc tế và những giá trị nhân văn sâu sắc. Khi những nỗ lực của người Việt Nam được công nhận và đánh giá cao bởi một quốc gia khác, điều này mang lại niềm tự hào lớn lao. Nó cho thấy rằng, những giá trị và phẩm chất tốt đẹp của người Việt Nam, như lòng nhân ái, sự cần cù và tinh thần đoàn kết, được thế giới ghi nhận và nể phục. Việc công giáp và các mạnh thường quân Việt Nam giúp đỡ người dân Angola thể hiện rõ nét truyền thống lá lành đùm lá rách của dân tộc Việt Nam. Điều này không chỉ giúp xây dựng hình ảnh đẹp về con người Việt Nam, mà còn làm cho người Việt cảm thấy tự hào về lòng nhân ái và sự đoàn kết của mình. Những hoạt động từ thiện và hỗ trợ của người Việt Nam tại Angola khẳng định rằng Việt Nam không chỉ là một quốc gia đang phát triển, mà còn là một quốc gia có trách nhiệm và tích cực trong việc hỗ trợ cộng đồng quốc tế. Điều này nâng cao vị thế của Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế. Sự ghi nhận từ phía Angola không chỉ mang lại niềm tự hào, mà còn tạo động lực cho nhiều người Việt Nam khác tiếp tục cống hiến và tham gia vào các hoạt động nhân đạo. Nó khơi dậy cảm hứng và ý thức tự hào về trách nhiệm và khả năng của mình trong việc giúp đỡ người khác. Những hành động đẹp của công giáp và các mạnh thường quân không chỉ là việc làm từ thiện, mà còn là cách để giữ gìn và phát huy những giá trị truyền thống tốt đẹp của dân tộc Việt Nam. Niềm tự hào về dân tộc được thể hiện qua việc duy trì và lan tỏa những giá trị này ra khắp nơi trên thế giới. Những đóng góp của người Việt Nam vào việc xây dựng cơ sở hạ tầng và phát triển cộng đồng tại Angola không chỉ giúp cải thiện cuộc sống người dân địa phương, mà còn là minh chứng cho sự cam kết của Việt Nam đối với mục tiêu phát triển bền vững toàn cầu, làm cho người Việt Nam cảm thấy tự hào về vai trò của mình trong cộng đồng quốc tế. Với những món quà mà Ủy ban Nhân dân huyện Ho Que hỗ trợ, công giáp dự kiến sẽ để lại cho người dân ở 4 bản một ít, còn lại anh sẽ hỗ trợ phân phát ở những bản làng xa xôi khác. Bác trưởng công an huyện đã tâm sự với người dân 4 bản rằng, vì điều kiện của huyện còn nghèo khó, nên chưa thể phát đủ cho tất cả mọi người, chỉ gom rồi cùng đồng hành cùng cháu công giáp nhé mọi người, bởi vì mọi hôm người Việt Nam giúp đỡ người dân rất nhiều, nên chúng tôi cùng chung tay góp một chút công sức giúp người dân bản nghèo khó. Công giáp sẽ đi khảo sát các bản làng nghèo khó cần được hỗ trợ, sau đó anh sẽ lên kế hoạch và thông báo với ủy ban huyện, cử người đại diện xuống để cùng đồng hành với anh. Cũng thật tiếc khi bác trưởng công an huyện bận việc ở trên đồn, nên không thể vào thăm mô hình lúa nước ở đây được. Bác có hẹn khi nào rảnh sẽ ghé thăm và học hỏi mô hình lúa nước Việt Nam tuyệt vời này. Không muốn làm ảnh hưởng đến công việc của bác trưởng công an huyện, công giáp có mời bác sang vườn rau để tặng bác một ít gọi là cây nhà lá vườn. Khi đến vườn rau, bác trưởng công an huyện mê tít với những luống cà rốt, hành, su hào, bắp cải đang trồng ở đây. Đặc biệt, bác trưởng công an huyện rất thích loại rau cải Việt Nam. Lúc trước, bác đã được công giáp tặng một ít để ăn rồi, nay bác vẫn còn nhớ mãi bởi sự thơm ngon hương vị đặc biệt của món rau Việt Nam. Bác có khoe với công giáp rằng, số rau cải công giáp tặng lúc trước, bác dùng một nửa để luộc, một nửa để xào ăn rất ngon. Khi đi đến những luống su hào, bác rất tò mò và thích thú, bác cứ ngỡ là một loại cải nào đó của Việt Nam, vì lá su hào rất giống lá cải. Công giáp cũng chia sẻ với bác rằng, lá su hào này muối dưa hoặc xào cũng rất ngon. Đặc biệt, củ su hào sắc lát nhỏ xào cùng với cà rốt thì rất tuyệt. Được biết, lứa su hào đợt này đã được thương lái trên thành phố đặt hàng thu mua rồi, dự kiến sau khi bán sẽ lấy tiền mua giống cũng như phân bón cho vụ tiếp theo. Công giáp cũng đã chọn ra những cây cải và su hào tươi ngon để dành tặng cho bác trưởng công an huyện.
Khi nhận những món quà quê trên tay, bác trưởng công an vui vẻ khoe rằng về sẽ cùng gia đình thưởng thức rau củ Việt Nam và sẽ luôn nhớ về những loại rau củ Việt Nam tuyệt vời này. Tuy chỉ là món quà quê, giá trị không lớn lắm, nhưng nó thể hiện sự hiếu khách thân thiện của người Việt Nam. Trước khi bác trưởng công an huyện ra về, Công Giáp cũng thay mặt người dân bản, gửi lời cảm ơn sâu sắc đến ban lãnh đạo huyện nhà. Đã có những sự hỗ trợ về tinh thần và vật chất, quan tâm đến người dân bản làng. Bác trưởng công an huyện cũng tâm sự rằng, lời cảm ơn ấy là chúng tôi nói mới đúng cháu à, ban lãnh đạo huyện chúng tôi chưa làm được gì nhiều, đóng góp của cháu và nhà hảo tâm người Việt Nam là rất lớn. Người dân bản địa chúng tôi có được cuộc sống ấm no như hôm nay là do công lao của người Việt Nam quá lớn, chúng tôi sẽ luôn ghi nhớ điều này. Câu nói của trưởng công an huyện thể hiện sự khiêm tốn và lòng biết ơn sâu sắc đối với sự giúp đỡ của người Việt Nam dành cho người dân địa phương. Khi ông ấy nói rằng lời cảm ơn ấy phải là chúng tôi nói mới đúng, điều này nhấn mạnh rằng sự hỗ trợ từ Công Giáp và cộng đồng người Việt Nam đã có tác động lớn đến đời sống của người dân bản địa, thậm chí vượt qua khả năng và nguồn lực của lãnh đạo địa phương. Điều này không chỉ thể hiện sự trân trọng đối với sự đóng góp của Công Giáp mà còn phản ánh tình trạng khó khăn mà chính quyền địa phương đang phải đối mặt trong việc hỗ trợ người dân của mình. Nó cũng làm nổi bật tinh thần nhân đạo và sự tương trợ quốc tế, chứng minh rằng lòng tốt và sự giúp đỡ không có biên giới. Tinh thần lá lành đùm lá rách của người Việt Nam được trưởng công an huyện ghi nhận và tôn vinh. Điều này khẳng định giá trị văn hóa tốt đẹp của Việt Nam, là nguồn cảm hứng và niềm tự hào cho người dân Việt Nam ở trong và ngoài nước. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem hết video. Nếu thấy video này hay ý nghĩa, xin vui lòng cho mình xin một like và nút đăng ký kênh nhé. Chúng ta hãy cùng nhau làm một việc nhỏ giúp loan tỏa hình ảnh đẹp của đất nước. Tạo động lực cho team Quang Linh Vlog trên bước đường giúp đỡ người dân châu Phi, cho thế giới thấy được đất nước con người Việt Nam thân thiện và tuyệt vời như thế nào. Cảm ơn các bạn nhiều, tạm biệt và hẹn gặp lại.